because you're supposed to hammer it like a hammer. So a lot of you will do this, and the reflexes are not so good. So when you hammer a nail, you do this, right? You hammer the nail like that. You don't do this. So you should practice moving your wrist like that. Okay? Thầy đang hướng dẫn cái cách dùng búa, thì cố gắng là dùng cái cổ tay chứ đừng có cầm những cánh tay mà gõ vào, thì nó không có tạo ra cái phản xạ cơ tốt. Okay, good. So the first thing is the knee reflex. So normally what I do is I lift up like this, and to protect your back, what I do is I form a bridge like this. Thầy đang cố gắng là kiểm tra đầu tiên là phản xạ cân đối, thì thầy không có để thẳng cái chân mà thầy phải gõ một cái tay So vào. those who are behind who want to come forward. Mọi người đừng có đứng phía sau không, mọi người có thể lên đây cùng coi luôn ạ, cùng coi thầy Khám luôn, coi chi tiết ạ. After we finish the demonstration, we'll be always on. Then Yes. you can go and sit down. Bây giờ thầy đang hướng dẫn mọi người Khám, cho nên cứ lên đây đứng xung quanh thầy để quan sát cho nó dễ. So, yeah. Đứng xung quanh thầy ạ. Dạ. Chia ra mọi người cái trên sân khấu luôn ạ, trên sân khấu đứng luôn. Of course, we will expose the. For him, it's okay. I think it's okay. I don't want to crumple. Imagine I usually will pull the trousers up to here. Now, I've got to mention, exposure is important. In neuromuscular disease especially, at the beginning of the exam, we will ask the patient to take off the shirt, and then we will ask the patient to wear shorts. Okay, and then we start the examination. Now, and then when you do the examination, throughout the examination, you're observing for fasciculations. So fasciculation, the formula for detecting fasciculations is the exposure amount times the duration that you observe, plus the number of eyes watching, right? So if you take off the clothes early on, you're going to, the next 20 minutes, while doing other things, you would look for fasciculation. So always remember, for women, we just leave the bra and shorts possible, especially in the EMG room. That's what we like to do. Thầy nói là mỗi bệnh nhân neuromuscular thì nên bộc lộ từ đầu đi. Tốt nhất là nên mặc một quần short, và đối với nữ thì mặc một cái bra. Bởi vì trong suốt quá trình khám, một cái thứ mình rất quan tâm trong suốt quá trình luôn đó là fasciculation, rung giật bó cơ. Bởi vì là không phải mình khám 1-2 thời điểm, mà là thời gian càng nhiều thì mình càng dễ phát hiện ra fasciculation, rung giật bó cơ. Và trong khi mình đang khám những cái việc khác thì mình cũng đồng thời mình quan sát có rung giật bó cơ hay không. Cho nên bộc lộ càng nhiều thì càng tốt. Okay, so I'll just demonstrate the tone again. So you rotate like this, no sound. Okay, no sound. Yeah. Right? If it was increased tone, khi mà thầy you'll be like this. Yeah. Khi bệnh nhân thầy đắp lên cái chân á, bệnh nhân này trương lực cơ bình thường, không có tiếng động gì hết, không có tiếng cà dưới cái nền. Nhưng mà khi bệnh nhân tăng trương lực cái chân sẽ bị cà, nó không có xoay vậy, nó cà dưới cái nền, nó sẽ nghe tiếng rụt rà. So no sound again. Đây không có âm thanh gì hết. Nó chỉ because it's rotating. If it was spastic, it will be like this. When I do this, it will be. Nó sẽ nghe tiếng sột soạt cái cà dưới nền. Okay. Yeah. So next is catch like that. Rất là đột ngột lên, và cái chân nó co lên lại. Bệnh nhân đang relax rất là tốt. Và tiếp theo rotation catch thì xoay theo hướng ngựa, bởi vì xu hướng bình thường sẽ gấp. Và tiếp theo là khám kiểu ngoại tháp, là bệnh nhân thầy sẽ kéo tay vào like this. Okay, so that's for tone. Then after that, reflexes. Tiếp theo là phản xạ cân cơ. I put my hand like this. I support, and then I find the tendon. Tìm cái cân. And remember to dùng cái cổ tay và sẽ gõ rất nhẹ nhàng. Okay. Then the other side, I put my finger like this. Và sẽ bỏ cái chân lên tạo thành một cái cầu như vậy. Sau rồi thì gõ. And then I compare. Và cuối cùng là để bệnh nhân còn phản xạ hay không. Then here, stretch the ankle, and then again remember to do this. You see the difference if I do this. Khi thầy làm như vậy, khi cả cánh tay không có gì xảy ra hết. Nhưng mà khi thầy dùng cái cổ tay, see the difference? phản xạ cân cơ rất rõ ràng. So if you were to do like a, không nên làm như vậy, nên làm như vậy. There's a difference, right? So this is not so good, but so much better. Okay. Here, same thing. Like that. Okay. And then upper limbs. Tiếp theo là ở chi trên. Biceps. Cơ nhị đầu. And then I put my fingers here. And then I figure out which finger is over that biceps tendon. And then I hit them. So if the biceps tendon is over my third finger, then I hit my third finger. Second finger. Okay, so here you
can do Rồi, one bên side, này but the một other tay. side. Bên này thì dùng 4 ngón còn lại. So, Bên này thì bỏ một ngón, bên kia thì bỏ 4 ngón còn lại thì gõ okay. cái tay. Then brachioradialis is actually a misnomer. It's supposed to be a brachioradialis. Sorry, this misnomer is they call it supinator reflex, but actually it's a brachioradialis reflex, right? So Thực if sự you ra nó là phản xạ. just step on the brachioradialis, okay. So if you get him to relax, you can see, just get him to relax and then over there. Gõ vào cái tay You'll giật see lên. the brachioradialis muscle moving. Thì cái tay nó đang giật lên một xíu. Okay. Then triceps, you stretch it like this. Cơ tâm đầu. Thì để cái tay lên trên bắt tay như vậy. Stretch it like this. Now, if you don't stretch it, if you just hold like that, Nếu mà thầy để như vậy á, you don't thì get nó a ra. reflex. But if you stretch it, Nhưng mà để như vậy, kéo căng lên một xíu như vậy thì gõ you nó get sẽ a ra. nice reflex. Okay. So to summarize again, hold the tendon hammer in such a way that it's like a hammer. Okay. Thầy And đang nghĩ remember cách suy cái búa. Một tay. to expose the muscle and the tendon that you're tapping, and don't forget to stretch it. Okay. Đừng quên là phải làm căng cái cơ này, cái gân này trước khi mình gõ để đảm bảo rằng kia nó phản xạ. For example, here I'm not stretching it, Nếu thầy không kéo căng cái cơ lên, gân See, lên thì no sẽ reflex. không có phản xạ gì hết. but if I stretch it, Nên thầy phải kéo căng lên một xíu, gõ thì nó sẽ ra. a lot of difference, right? Yeah. If you leave it like this, Nếu no, mà thầy để như vậy không kéo căng, no không có reflex. phản xạ. But if I stretch it, Mình thầy gõ rất đúng. lots of reflex. Yeah. Okay, so okay, good. Now we come to Babinski. So Babinski, people teach you to use a lot of things, including key, but we prefer to use, a stick like this. You can find this in restaurants, Yeah. supermarket. Why? Because this is good for Babinski. Yeah. This is good for Pinprick. pinprick. Yeah. So toothpick is also good. Yeah. You can buy a toothpick or you can buy this. Okay. So then remember, when you do a Babinski reflex, you also cause pain. So pain will cause withdrawal. Extensor Babinski is also withdrawal. So to differentiate between the two, there are a few steps. Number one step is make sure your reflex, your stimulus is not too sharp. Okay, don't make it too sharp. Không quá nhỏ, So I hold it normally like tránh gây this. đau. Bởi vì gây đau I hold it like this. con chân nó cũng bật lửa lên. Okay. Secondly is the movement, the direction of movement. Okay. Cái So thứ hai là hướng di chuyển của cái đầu. so what I do is I bend the knee, Cái việc đầu tiên thì kéo cái gối lại, then I put the ankle like this, để cái đầu gối tư thế trung gian như vậy. then I look at the patient from the top. Nhìn bệnh nhân từ trên xuống dưới. Okay. So now the toe is on top of Dạ. my face is on top of the toe. Nói chung là mặt thầy đối diện nhìn thẳng từ trên xuống dưới với ngón cái luôn. Then my left hand I put on the ankle. Ngón cái giữ ngón cổ chân. I try not to put my hand here Không có giữ đoàn tay chạm vào because lòng it bàn will chân. interfere with the. Và bệnh nhân sẽ bị cảm thấy nhột. Dạ. Keep your fingers away, Tránh xa cái bàn chân ra. and then remember the direction is. Và cái hướng của quẹt. If I use a pen, I'm so sorry, I'm going to draw. Okay, it should be starting here Vẽ từ mặt ngoài. and then go like this, Đó, and đi then vòng lên. Từ come like cổ this. đến ngón trỏ. Đây là cái hướng thầy vẽ, mọi người có thể chụp lại. Okay, you can see. Thì nó Start đúng. here and then do here. Okay, the direction is in that direction, and that is the path that we take. Now, Babinski usually appears around here. Rồi Babinski sẽ dừng ở ngay góc cua thì Babinski nó sẽ xuất hiện. Okay. Dạ. Now, if it appears too early, it may be a painful response. Nếu mà xuất hiện quá sớm thì nó có thể do bệnh nhân đau quá, bệnh nhân bật ngón chân lên chứ không phải Babinski. Okay, Cái so góc let's cua. try. So, bend the knee, bend the ankle. Put your hand over the ankle. Make sure your face is over the toe. Start lateral aspect of the heel. Và đi phía dưới lên. Very, very light force. Đè rất very, nhẹ very nhàng light thôi, force. đè rất nhẹ nhàng để đang biểu hiện cho mọi người. Đừng có đè mạnh quá, bệnh nhân sẽ đau. Very, Đau very bật light. ngón chân lên thì nó sai. Okay, don't use a lot of force. Đừng dùng lực quá nhiều. Okay, Thầy đang then you kéo. watch the toe. Nhìn ngón cái, nhìn từ trên xuống trực diện. No response. That means it was too Không light. đáp ứng là quá So nhẹ. now I increase the force. Bây giờ tiếp tục tăng lên, nếu quá nhẹ thì tiếp tục tăng lên vì nó không có đáp ứng. No response. Vẫn không có response thì thầy Increase tiếp tục the amount. tăng lên, tăng cái lực lên. Rồi Then bắt you đầu saw the response. nó đi xuống. And you saw the response was when? Not too early, towards the end. Number one. Number two, when I increased the force little bit, the first response was a flexor. So we know for sure this is real. And lastly, you notice it wasn't jerking.
It was a sort of movement. Thì nói chung là khi phản xạ của thầy là nó xuất hiện ngay cái lúc mà thầy đẩy cua thì nó mới là đúng, nếu quá sớm thì do nó quá đau. Cái thứ hai là cái phản xạ nó sẽ rất là nhẹ nhàng, khi thầy tăng cái lực lên đó thì nó sẽ đi xuống như vậy, chứ không phải là kiểu chật cái chân mà nhiệt lên và xuống nó sai. Thì thầy nó cái nó đi xuống rất là nhẹ nhàng từ từ, đó là một phản xạ đúng. So put the hand over the ankle, lateral aspect of the heel. So gentle force, no response, increase it. Nếu nhẹ quá chưa thấy thì mình tăng lực lên một xíu, Increase it, tăng thêm một xíu nữa. and then you Rồi saw that. bắt đầu phản xạ nó đi xuống, ngón cái nó đi xuống rất nhẹ nhàng. Now then, we'll check the other side. Và tương tự như vậy bên còn lại, thầy cũng làm nhẹ nhàng trước, nhìn từ trên xuống xem ngón cái No response. không đáp ứng, tăng lực lên, I increase the force. tiếp tục tăng lên, No chưa thấy. response. Và ngay khúc cua mọi người để ý Now there was a response và nó sẽ có phản xạ. towards the end. Okay, so Babinski is normal. Okay. Babinski bình thường. Okay, so to summarize, number one, position. Thứ nhất, đầu tiên vị trí. Number two, position meaning make sure your face is over the toe. Đây là mặt thầy phải nhìn thẳng xuống dưới ngón cái, Bend the ankle góc cái cổ chân, and don't touch the sole. đừng chạm vào lòng bàn chân. Okay, then use the right instrument. Dùng kim cụ đúng, Make sure it's not too sharp. không quá nhỏ. Okay, start with the lightest force, Khởi động với lực rất nhẹ nhàng, lateral aspect of the heel, từ then ngón move chân forward and then make a lên turn, tới ngón út. Sau and khi then đến you ngón should cái. get a gentle movement. If it's extensor, you'll see a gentle. Nếu mà Babinski dương nó cũng lên rất là nhẹ nhàng, giống như lúc nãy nhưng mà chiều ngược lại thôi. Okay, so that's for Babinski. Then the clonus, you can do two things. One is you bend the knee like this, and then you saw that he had normal clonus Đây là một cái because he clonus was less bình than thường. 4. Bởi vì nó ít hơn 4 nhịp. Okay, Dập, on dập, this dập, side. dập, dập, ít hơn 4 nhịp thì nó là bình thường. Two beats. Đây khoảng 2 nhịp. Bên này Two khoảng beats. 2 nhịp. Thì cái này là You bình saw thường. that? Dạ. 2 and 2. 2 nhịp mỗi bên. Normal. Bình thường. Symmetric and less than 4. Đối xứng và ít hơn 4 đó là bình thường. Right? So bend the knee Gấp and do this. cái gối lại. Now, if the person is very big, you can do it this way also. Nếu bệnh nhân mập quá thì mình sẽ làm như thế này. Bẻ ngang lại. Two để beats. gấp chân lên. Mình sẽ thực hai nhịp khác nhau. This side, Đối xứng hai bên. 2 beats. Cũng 2 nhịp. Okay? So, we use 5 things. Inspection or wasting, Thứ nhất là quan sát, tone, trương lực cơ, reflexes, phản xạ gân cơ, Babinski and với clonus. Babinski và Clonus. Đó là 5 thứ mình khám nãy giờ. That will tell us whether it's lower motor neuron, upper motor neuron. Đó là phân biệt được neuro vận động trên hay là neuro vận động dưới dựa trên 5 yếu tố mà nãy giờ mình quan sát. Now, all 5 are important because Cả 5 thứ đều quan trọng. sometimes not all 5 are there. So on Monday, tomorrow, when you go to your hospital, you see a stroke patient, comes in from yesterday, stroke. Okay, you check tone, no wasting, tone normal, reflexes normal, Babinski abnormal, no clonus. Thì giống như là ngày mai nếu mà đi bệnh viện mình khám một cái ca mà đột quỵ đi, mình sẽ thấy là mọi thứ đều bình thường, chỉ có Because it's Babinski acute. thôi. Vì nó quá cấp tính đi. So that's why you have to use all 5. Do đó luôn luôn phải kết hợp cả 5. Because in the acute setting, there are two things that will come. One is Babinski, and another one is I will explain in the next step. Nói chung là khi cấp tính quá thì có 2 thứ, một là Babinski và 2 là cái thứ tiếp theo thì chuẩn bị nói đấy. In some traditional neurological exam, especially from the West, they teach you to do reflexes after doing power. Ở các nước phương Tây thì thường mình sẽ khám phản xạ sau khi khám sức cơ. Okay, it's not wrong, but we prefer it this way. Why? Because reflexes are a key aspect of deciding whether it's upper or lower. So if you don't have that, you only have 4 signs. So it's not going to be very good. So better to do reflexes earlier. That's number one reason. Number 2 reason is there is a, you want to explain that? Dạ, cái đầu tiên thầy muốn nói là khám vận động trước cũng được nhưng nó không có sai, nhưng mà nói chung là trong khi khám phản xạ trước thì vẫn ưu tiên hơn, bởi vì khi đó mình sẽ có 5 yếu tố và khi đó phản xạ sẽ là cái thứ keyword để phân biệt giữa neuro vận động trên và neuro vận động dưới trước, khi đó mình sẽ định hướng tiếp theo. Okay, so number 2 reason is there is a disease called Lambert-Eaton myasthenic syndrome. Very rare that, you know, once in 5 years we diagnose it. To diagnose it, usually the problem is pattern of weakness is proximal, reflexes are lost. After exercise, reflexes come back.
right? So normally all the cases of lumbar atrial myasthenia, I think I only diagnosed 2 in my life. Very rare. Both were because the patients no reflexes. Why? You know, why no reflexes? Then we check after exercise, reflexes come back. Then we diagnose them. Now, if you were to do the exercise first, if you do power first and then do reflex, you will get normal. So you will miss lumbar. So this is the 2 reasons why we like to do reflex before power. But be careful because some of your old examiners, they're very particular. They want your power to be done first. So be careful not to make them angry. Nói chung thì tùy thôi, nhưng mà đối với thầy á, thì thầy trong đời thầy đã gặp 1 đến 2 ca lâm bê tên rồi, nhưng mà nói chung á thì lâm bê tên là cái bệnh tiếp hợp thần kinh cơ, thì khi mà chúng ta cử động xong á thì tiếp hợp thần kinh cơ nó sẽ tăng cường qua đó, thành ra là nếu mà chúng ta trước khi mà chúng ta khám vận động á và chúng ta gọi phản xạ nó sẽ mất, và khám vận động xong á thì bệnh nhân sẽ co cơ các thứ thì phản xạ nó sẽ xuất hiện, và đó là một cái dấu hiệu cực kỳ gợi ý là bê tên. Nhưng mà nếu chúng ta khám vận động xong á chúng ta mới gọi phản xạ thì khi đó thì phản xạ nó sẽ xuất hiện, thành ra là khi đó mình không biết đó là bình thường hay là bất thường, cho nên là chúng ta nên khám phản xạ gân cơ trước khi khám vận động. Thì khi đó thì nếu mình phản xạ mất, khám vận động xong phản xạ xuất hiện thì đó là gợi ý rất nhiều, đó là bê tên, mặc dù nó hiếm nhưng mà phải để ý cái này. Okay, so any questions? Còn có câu hỏi gì không?